Xin chào tất cả các em. Mọi người đến đủ chưa nhỉ? Đây chúng ta lại tiếp tục series học tiếng Anh cùng cô Hải Yến. Mọi người giờ sách ra, chúng ta tiếp tục học. Hôm nay chúng ta sẽ học bài Unit 8 Bad Behavior nhá. Bad Behavior. Mọi người tập trung nào. Với phần đầu tiên vẫn như mỗi lần, phần đầu tiên phần reading. Với phần đầu tiên này thì cô sẽ đọc qua lượt. Sau đó cô sẽ cho các em đọc qua, sau đó là chúng ta sẽ vào phần từ mới, phần vocabulary. Thì unit của bạn đọc nhé. Unit 8 Bad Behavior. Young, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Jung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Jung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Jung, tell them what you drew. I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Well, the picture was not very flattering. Miss Phương also says that Jung constantly threw pens and other objects at the board and never properly wore his uniform in class. That's not true. The other children threw stuff, but Miss Phương always blamed me. We do think the primary reason he behaves this way is for the approval of his classmates. Whatever. Has Jung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand in an essay as well? Jung, you told us you got a 100 on that essay. The essay was stupid. Why could I do that stupid essay? I think Jung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back. Have you considered taking Jung to the doctor to examine him? Perhaps Jung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor says he is completely normal. Well, have you considered registering Jung for our master program? One of Jung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his work is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheated on his test. Well, regardless, I think something needs to be done about Jung's behavior. That if Jung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please, don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbooks, assignments, and revise 3 hours before each exam. That seems to go just fine. Lời thứ hai. Unit S. Bad Behavior. Jung, an elementary school student, is in the principal's office
with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Jung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Jung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Jung, tell them what you drew. I drew a nice picture of my teacher, Miss Phương. Well, the picture was not very flattering. Mrs. Phương also said that Jung constantly threw pens and other objects at the board and never properly wore his uniform in class. That's not true. The odd children threw stuff, but Miss Phương always blamed me. We do think the primary reason he behaves this way is for the approval of his classmates. Whatever. Has Jung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand in an essay as well? Jung, you told us you got a 100 on that essay. The essay was stupid. Why would I do that stupid essay? I think Jung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back. Have you considered taking Jung to the doctor to examine him? Perhaps Jung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor says he is completely normal. Well, have you considered registering Jung for our mentor program? One of Jung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor, and now his work is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his test. Well, regardless, I think something needs to be done about Jung's behavior. Yes, if Jung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook, assignments, and revise 3 hours. That seems to work just fine. Lên đọc thứ hai. Sau đây là lần thứ 3 cô đọc nha. Unit S. Bad Behavior. Jung, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Jung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Jung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Jung, tell them what you drew. I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Well, the picture was not very flattering. Mrs. Phương also says that Jung constantly threw pens and other objects at the board and never properly wore his uniform in class. That's not true. The other children threw stuff, but Mrs. Phương always blamed me. We do think the primary reason he behaves this way is for the approval of his classmates. Whatever. Has Jung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand in an essay as well? Jung, you told us you got a 100 on that essay.
The essay was stupid. Why could I do that stupid essay? I think Jung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being helpless. Have you considered taking Jung to the doctor to examine him? Perhaps Jung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor said he is completely normal. Well, have you considered registering Jung for our mentor program? One of Jung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his work is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his tests. Well, regardless, I think something needs to be done about Jung's behavior. Yes, if Jung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please, don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbooks, assignments, and revise 3 hours before each exam. That seems to work just fine. Đó là bài lần đọc của cô. Thì sau bài lần đọc thì cô sẽ cho các em thời gian để các em đọc qua cái bài này. Sau đó chúng ta sẽ vào phần 2, phần vocabulary. Sau đó là cô sẽ chỉnh sửa phát âm của bài này.
Rồi, sau khi các em đi đã đọc qua bài thì tiếp tục với phần 2, phần từ vựng. Ok. Rồi. Với phần từ vựng này thì hôm nay chúng ta sẽ có nhiều từ vựng đấy. Đầu tiên thì ta có chữ elementary. Elementary. School. Trường trung học. Principal. Hiệu trưởng. Ta có chữ lecture. Bài nói chuyện. Reason. Gần đây. Ta có chữ artwork. Anh. Đó là tranh minh họa. Tranh. Blackboard. Bảng đen. Ta có chữ flattering. Flattering. Sự đáng tự hào. Tiếp tục là chữ constantly. Thường xuyên. Objects. Đồ vật. Primary. Đầu tiên. Behave. Cư xử. Approve. Tán thành. Whatever. Bất cứ điều gì. Fair. Truth. Completely forgot. Stupid. Ngốc nghếch. Improve. Cải thiện. Attention. Chú ý. Hay là tập trung. Interest.
thích thú, quan tâm, harder, nghiêm khắc. Ta có chữ avoid, tránh xa, consider, exam, kiểm tra, mentor, tâm lý, disorder, sự rối loạn, registering, đăng ký, mentor, hướng dẫn, regardless, bất chấp, promise, hứa, assignments, nhiệm vụ, revise, xem lại. Đấy là toàn bộ từ mới hôm nay của chúng ta sẽ học. Bây giờ cô sẽ cho các em thời gian để ghi chép các từ mới này. Sau đó thì cô sẽ chỉnh sửa phần phát âm cho các em.
Đây là toàn bộ từ mới của chúng ta ngày hôm nay. Thì bây giờ cô sẽ trình phát âm, đọc phát âm của từng từ. Sau đó là các em sẽ nghe và đọc theo nhé. Elementary school, trường trung học. Principal, hiệu trưởng. Lecture, bài nói chuyện. Reasons, gần đây. Artwork, ảnh tranh minh họa. Blackbird, bảng đen. Flattering, đáng tự hào. Constantly, thường xuyên. Objects, đồ vật. Primary, đầu tiên. Behave, cư xử. Approval, tán thành. Whatever, bất cứ điều gì. Fail, trượt. Stupid, ngốc nghếch. Improve, cải thiện. Attention, chú ý. Interest, thích thú. Hard, nghiêm khắc. Avoid, tránh xa. Examine, kiểm tra. Mental, tâm lý. Disorder, sự rối loạn. Mentor, hướng dẫn. Regardless, bất chấp. Promise, hứa. Assignment, nhiệm vụ. Revise, xem lại. Sau đây thì cô sẽ đọc lại 3 lần và các em sẽ nghe và đọc theo. Elementary school. Elementary school. Elementary school. Principal. Principal. Lecture. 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 Reasons. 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 Artwork. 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 Blackbird. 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 Fluttering. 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 Constantly. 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 Object. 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 Primary. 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 Behave. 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 Approve. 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 Whatever. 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 Fair. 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 Stupid. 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 Improve. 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 Attention. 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 Interest. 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 Heart. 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 Avoid. Avoid. Heart. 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 Avoid. Avoid. Examine. Examine. Mentor. Mentor. Disorder. Disorder. Registering. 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 Mentor. Mentor. Regardless. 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 Promise. Promise. Assignment. Assignment. Revise. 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 Sau khi nghe cô đọc thì mọi người sẽ thử đọc phát âm. Thì bây giờ cô sẽ cho mọi người thời gian để tập phát âm. Sau đó thì chúng ta sẽ vào phần số 3, phần translate. Bây giờ cho mọi người thời gian nha.
Rồi, sau khi các bạn đã đọc xong phần từ mới thì chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ ba là phần translate. Phần 3 translate. Với phần thứ ba này, đầu tiên thì cô sẽ đọc một lần, sau đó cô sẽ cho các em thời gian để từ dịch cái đoạn văn này, sau đó thì cô sẽ chữa bài. Unit 8, Bad Behavior. Dung, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Dung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Dung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Dung, tell them what you draw. I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Well, the picture was not very flattering. Miss Phương also says that Dung constantly threw pens and other objects as a brush and never properly washed his form in class. That's not true. The other children threw stuff, but Miss Phương always blamed me. We do think the primary reason the behaves this way is for the approval of his classmates. Whatever. Has Dung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand in an essay as well? Dung, you told us you got a 100 on that essay. The essay was stupid. Why could I do that stupid essay? I think Dung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back. However, you consider taking Dung to the doctor to examine him. Perhaps Dung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor says he is completely normal. Well, have you considered registering Dung for our mentor program? One of Dung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his work is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his test. Well, regardless, I think something needs to be done about Dung's behavior. Yes, if Dung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please, don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook, assignments and revise 3 hours before each exam. That seems to go just fine. Sau khi cô đọc qua thì cô sẽ cho các em thời gian để từ dịch cái đoạn văn này, sau đó cô sẽ chữa bài.
Rồi, sau khi các em đã dịch qua thì cô sẽ dịch bài ngày hôm nay. Mọi người lắng nghe nhá. Unit S, bad behavior. Bad behavior là một hành vi. Bad behavior là hành vi xấu. Dung, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Dung là một học sinh trung học, học sinh tiểu học hay sao? Học sinh trung học, hiểu tại văn phòng bố mẹ của anh ấy nhận được một cái lời mời đến cái văn phòng hiệu trưởng. Từ đấy thì hiệu trưởng đã tiếp đón anh ấy và nói chuyện với bố mẹ của anh ấy về cái hành vi tệ hại của anh ấy gần đây. Go ahead, Dung. Tell your parents what you did today. Mô phỏng là đây là một cái văn phòng hiệu trưởng. Hiệu trưởng đang ngồi ở trên bàn và đối diện của anh ấy là một người đàn ông, là bố của Dung. Thì ở bên cạnh là Dung đang đứng. Dung tiến về phía trước, nói cho bố của bạn về những bạn đã làm gì ngày hôm nay. Dung mới trả lời, no, I don't want to. Không, tôi không muốn nói. Dung drew some artwork on the blackboard today. Dung đã vẽ một cái bức tranh lên trên bảng ngày hôm nay. What did he draw? Con tôi đã vẽ cái gì? Dung, tell them what you drew. Dung nói cho bố của em đã vẽ cái gì? I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Con đã vẽ một bức tranh rất là đẹp về giáo viên của con, cô Phương. Well, the picture was not very flattering. Miss Phương also says that Dung constantly threw pens and other objects at the brush and never properly wore his uniform in class. Bức tranh không phải là một cái bức tranh đáng tự hào đâu. Cô Phương cũng đã nói rằng Dung thường xuyên ném bút và đồ đạc của cậu bé lên trên bảng và không bao giờ cậu bé mặc đồng phục khi đến lớp. That's not true. The other children threw stuff, but Miss Phương always blame me. Đó không phải là sự thật. Nhưng đứa trẻ khác cũng ném đồ đạc, nhưng mà cô Phương chỉ khiển trách mình con. We do think the primary reason behaves this way is for the approval of his classmates. Chúng tôi không nghĩ rằng lý do đầu tiên mà anh ấy cư xử theo cách này là được nhận được sự tán đồng của lớp bạn cùng lớp của anh ấy. Whatever, bất cứ điều sao cũng được. Has Dung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand an exact well? Dung đã kể cho anh nghe về việc mà cậu bé không vượt qua được bài kiểm tra vào tuần trước và hoàn toàn là quên mất bài tiểu luận của anh ấy, của cậu ấy. Dung, you told us you got 100 on that essay. Dung, tại sao mà con đã nói với chúng ta là con được 100 điểm trong bài tiểu luận đó, bài kiểm tra đó? The essay was stupid. Why could I do that stupid essay? Bài kiểm tra đó là một cái bài kiểm tra ngu ngốc. Tại sao mà con phải làm cái bài kiểm tra đó? I think Dung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back.
Tôi nghĩ rằng Dũng phải thực sự cần cải thiện cái sự tập trung và chú ý của anh ấy ở trường, và phải luyện tập nghiêm khắc để tránh xa cái việc như vậy bị tụt lại phía sau. Have you considered taking Dũng to the doctor to examine him? Tôi nghĩ đến một việc, đó là đưa Dũng đi gặp bác sĩ để làm một bài kiểm tra. Perhaps Dũng has a mental disorder. Có lẽ Dũng đã bị rối loạn tâm lý. No, I don't. Không được. Tôi không muốn. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor said he is completely normal. Chúng tôi cũng nghĩ giống như anh. Khi mà Dũng còn nhỏ, con là một đứa trẻ thì khi Dũng còn là một đứa trẻ, nhưng mà bác sĩ đã nói là anh ấy hoàn toàn bình thường. Well, have you considered registering Dũng for our mentor program? Tôi đề nghị một cái lời cân nhắc, đó là Dũng nên đăng ký một cái chương trình hướng dẫn của chúng tôi. One of Dũng classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his work is outstanding. Một người bạn cùng lớp của Dũng, đây là Hoàng Anh. Người huấn luyện của anh ấy đã có một huấn luyện viên hướng dẫn, và bây giờ thì cái việc học tập của anh ấy là rất là nổi bật trong lớp. Hoàng Anh gets a good marks because he cheated on his test. Hoàng Anh đạt được điểm tốt là vì cậu ấy đã gian lận trong bài kiểm tra. Well, regardless, I think something needs to be done about Dũng behavior. Bất chấp cái điều đó, tôi nghĩ rằng cần có hành động về có cái sự trừng phạt đối với cái hành vi xấu của Dũng. Yes, if Dũng makes one more mistake, he will have to spend next holiday in his room with no video game or TV. Vâng, nếu mà Dũng tiếp tục là có thêm một cái lỗi sai, thì anh ấy sẽ phải dành cái kỳ nghỉ tiếp theo của mình ở trong phòng với không trò chơi hoặc là không có tivi. No, please don't take my video game. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook assignment and revise 3 hours before each exam. Không, làm ơn mà đừng có mang cái đừng tịch thu cái trò chơi điện tử của con. Con hứa là con sẽ cư xử một cách có chừng mực. Con hứa con sẽ luôn làm bài tập trong sách giáo khoa, hoàn thành nhiệm vụ trong sách giáo khoa, và xem lại trước 3 giờ trước mỗi lần kiểm tra. That seems to work just fine. Tôi thấy đó là một ý kiến không tồi. Đó là toàn bộ bài dịch hôm nay. Cô có thể tóm tắt là bài này ngắn gọn như sau. Thì Dũng đã vi phạm một cái vài lỗi sai. Dũng là thì người hiệu trưởng đã gọi bố của anh ấy lên để nói chuyện về cái hành vi xấu gần đấy của Dũng. Thì hành vi xấu đó là vẽ một bức tranh lên bảng. Đấy. Sau đó là ném bút và đồ đạc lên bảng. Không mặc đồng phục tới trường. Và đề nghị là Dũng nên đi gặp bác sĩ tâm lý và hoặc là tham gia một chương trình khóa học của trường. Nhưng mà Dũng không chấp nhận. Bố của anh ấy đã đưa ra một cái lời đề nghị, đó là nếu như anh ấy tiếp tục làm lỗi sai thì sẽ để anh ấy ở trong phòng, không có trò chơi điện tử hay là tivi. Sau đó thì Dũng đã hứa là Dũng sẽ cố gắng học tập kiểu như vậy. Trong câu chuyện này thì cũng có 3 người, nhưng mà nếu mà đề cập thì sẽ có khoảng 5 người. Thì sau khi cô dịch xong thì cô sẽ cho các em thời gian để xem lại bài. Sau đó chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ tư, đó là phần speaking.
Trong phần speaking thì các em có thể ghi âm lại để chuẩn bị cho phần listening. Từ mới của hôm nay thì cũng không quá là khó, bài dịch cũng không quá là rắc rối. Bài hôm nay tương đối dễ. Rồi, cô sẽ cho các em thời gian để xem lại bài. Nếu có gì thắc mắc thì các em hãy comment ở phía dưới, cô sẽ trả lời.
Rồi, sau khi cô cho các em thời gian đọc thì chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ tư, phần speaking. Về phần speaking thì đầu tiên cô sẽ đọc 2 lần, sau đó lần thứ 3 thì cô sẽ chỉnh phát âm tương tự cho các em. Unit 8, Bad Behavior. Dung, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Dung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Dung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Dung, tell them what you draw. I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Well, the picture was not very flattering. Mrs. Phương also says that Dung constantly threw pens and other objects at the board and never properly wore his uniform in class. That's not true. The other children threw stuff, but Miss Phương always blamed me. We do think the primary reason he behaves this way is for the approval of his classmates. Whatever. Has Dung also told you that he failed his exam last week and completely forgot to hand in an essay that well? Dung, you told us you got a 100 on that essay. The essay was stupid. Why could I do that stupid essay? I think Dung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back. Have you considered taking Dung to the doctor to examine him? Perhaps Dung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor says he is completely normal. Well, have you considered registering Dung for our mental program? One of Dung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his work is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his test. Well, regardless, I think something needs to be done about Dung's behavior. Yes, if Dung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook assignment and divide 3 hours before each exam. That seems to work just fine. Trả lời là lần thứ 2 cô đọc nha. Unit 8, Bad Behavior. Dung, an elementary school student, is in the principal's office with his parents, receiving a lecture for his recent bad behavior. Go ahead, Dung. Tell your parents what you did today. No, I don't want to. Dung drew some artwork on the blackboard today. What did he draw? Tell them what you drew. I drew a nice picture of my teacher, Mrs. Phương. Well, the picture was not very flattering. Mrs. Phương also says that Dung constantly threw pens and other objects at the board and never properly wore his uniform in class. That's not true. The other children threw stuff, but Miss Phương always blamed me. We do think the primary reason he behaves this way is for the approval of his classmates.
Whatever. Has Jung also told you that he failed his exam last week and completely forgot he had an essay that well? Jung, you told us you got a 100 on that essay. The essay was stupid. Why would I do that stupid essay? I think Jung really needs to improve his attention and interest in school and must practice much harder to avoid being held back. Have you considered taking Jung to the doctor to examine him? Perhaps Jung has a mental disorder. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child, but the doctor says he is completely normal. Well, have you considered registering Jung for our mental program? One of Jung's classmates, Hoàng Anh, has a mentor and now his score is outstanding. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his test. Well, regardless, I think something needs to be done about Jung's bad behavior. That if Jung makes one more mistake, he will have to spend the next holiday in his room with no video game or TV. No, please don't take my video games. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook assignments and revise 3 hours before each exam. That seems to work just fine. Sau 2 lần đọc thì bây giờ cô sẽ bắt đầu chỉnh phát âm cho các em. Unit 8. Count. Bad behavior. Bad behavior. Jung, an elementary school, is the principal. Principals. Đây là sở hữu cách nhá. Office with his parents. Receiving a lecture. Lecture. Có âm đuôi for his reasons. Bad behavior. Go ahead. Head. Jung, tell your parents what you did today. No, I don't want to. Jung, the rule. Đấy là the rule này là quá khứ của chữ the raw. Vậy nhá. Some artwork on. Art này có nghĩa là nghệ thuật. Artwork là một cái hình ảnh minh họa. On the blackboard today. Board này là một chuyện bài mà blackboard này là một cái bảng. What did he draw? Jung, tell them what you drew. I drew a nice picture of my teacher, Miss Phương là một người phụ nữ mà chưa có chồng, còn Miss này là một người phụ nữ đã có chồng. Well, the picture was not very flattering. Miss Phương also says that Jung constantly threw pens and other objects as the brush and never properly wore his uniform in class. That's not true. The other children threw stuff. But Miss Phương always blame. Chữ blame này thì là từ mới khiển trách đã học ở unit 1 nha. Blames me. We do things the primary reason. Primary school là trường tiểu học. Trường tiểu học. Còn có nghĩa là đầu tiên. Trường tiểu học là cái trường đầu tiên mà chúng ta bước vào học, đúng không? Reasons. He behaves this way. Chữ behave này chúng ta đã học ở unit 2 và unit 7. Cư xử một cách có chừng mực. This way is for the approval. Improve là cải thiện. Còn approve là tán thành of his classmates. Whatever.
Có however này, whatever, wherever này. Ever nghĩa là bất cứ, là whatever là bất cứ điều gì. However, wherever cũng là bất cứ. However là tuy nhiên này. Wait. Heather Dung also told you that he failed his exam last week. Last week, tuần trước, and completely forgot. Và từ forgot này là quá khứ của từ forget, quên. To hand in an essay that well. Dung, you told me là quá khứ của chữ tell. Okay. Told us you got quá khứ của get. Ở đây chúng ta dùng thì quá khứ đơn. 100 on that essay. That essay was stupid, ngu ngốc. Why would I do that stupid essay? I think Dung really needs to improve. Cải thiện này. Lúc này cha có từ approve là tán thành, đấy là improve, cải thiện. His attention, chú ý, and interest in school and much practice, luyện tập, much harder, nghiêm khắc, to avoid, ngăn ngừa, being held back, held back có nghĩa là tụt lại phía sau, held back, có have you consider taking Dung to the doctor to examine my perhaps Dung has a mental disorder. Mentor nghĩa là tâm lý, còn mentor nghĩa là hướng dẫn viên. No, I don't. We thought the same thing when he was a little child. Little child là khi còn nhỏ. But the doctor says he is completely normal. Chứ completely ngay nghĩa là hoàn toàn, hoàn thành hoặc là hoàn thiện. Bài này, từ này chúng ta học ở Unit 1. Well, have you considered registering này là đăng ký. Đăng ký này thì chúng ta đã học bài ở bức thư viết cho trường Harvard đấy. Registering Dung for our mentor programs. Program là chương trình. One of Dung's classmates, đây là một sở hữu cách. Hoàng Anh has a mentor and now his work is outstanding. Outstanding nghĩa là nổi bật. Còn understand lại là hiểu. Hoàng Anh gets good marks because he cheats on his test. Cheat là gian lận. Well, regardless, bất chấp, I think something needs to be done about Dung's behavior. Yes, if Dung makes one of mistakes, he will have to spend the next holiday in his room with no video games or TV. No, please don't take my video game. Don't mà cộng với động từ là đừng làm cái gì đó. Don't take là đừng động vào cái trò chơi điện tử của tôi. Con ngồi ở đây lại là ngồi con xưng với bố. I promise I will behave. I promise I will always do my textbook assignment and divide 3 hours before each exam. That seems to work just fine. Đó là toàn bộ cái bài học hôm nay của chúng ta. Bài học hôm nay thì rất là đơn giản. Mọi người có thể ghi âm lại và sau đó là về chuẩn bị cho phần listening. Ngữ pháp ấy thì hôm nay là thi quá khứ đơn nhé. Thi quá khứ đơn thì cô sẽ dạy trong phần Grammarly. Mọi người nhớ chú ý theo dõi. Bài học hôm nay của chúng ta kết thúc tại đây. Và từ mới đây các bạn sẽ về tiếp tục học thuộc là học phần phát âm và pronunciation của cô. Nghĩa thì cũng rất là đơn giản. Rồi. Cô rất là cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà có câu hỏi nào thì các bạn hãy comment ở phần bình luận.
Là cảm ơn các em.